Hello, mình chỉnh rồi mà sao mic nó vẫn bắt vọng âm nhiều thế nhỉ? À, tạp âm nhiều nhỉ? Try hát lại nào. Hành trình lên lại rank. Không biết phiên bản hiện tại là đội hình nào đang là khỏe nhất nhỉ? Thử vào xem nào. Vẫn là cuồng giáo song đấu. Sát thủ Diana, nhưng phải là 6 sát thủ cơ. Talon, Nami. Ok, thợ săn đánh được thôi chứ không phải là khỏe lắm. Ok. Và Discord làm gì nhỉ? Bieber. Lâu rồi mới thấy mấy thằng khung cao thủ. What? Các bạn nick này elo cũng không thấp, khá ổn. Phú tới nè Huy á, phải bị ngáo à? Chắc là thằng bạn nó sẽ đặt tên là Huy tới nè Phú. Mua 3 bản sao của cùng một tướng để kết hợp họ lại, tạo lên phiên bản 2 sao mạnh mẽ. Thôi. Tùy tướng thôi. Chung đồ thì cũng hết xui. Khó nhất vẫn là VF nhỉ. Vậy phép cũng được, phép đánh khá là nhiều team. Phép này nhiều team, quan trọng là đội hình ra đội hình gì thôi. Có hai kiểu chơi, một là ghép đồ trước xong rồi xác định team, hay là xác định xác định team rồi mới ghép đồ. Chờ xác định team thì mấy ghép đồ là mắc minh nhất, nhưng mà tốn nhiều máu. Thì ghép đồ trước thì lợi thế máu rất là nhiều. Màu cai thực ra con Garen 2 cũng khỏe. Lisan, con Nami cũng khá là thích mua con Nami, vì nhỡ đâu lại ra Nami tinh Anh. Do Nami tinh Anh chơi Nami cộng âm khỏe. Osana luôn này, thì mua Nami luôn. Mua thêm con cuồng giáo vậy. Nhiều Nami thế. Đó, con cuồng giáo này cũng chưa cần. Chắc là ván này mình nghĩ sẽ ra đồ ấy, tại vì chưa ra. Thường sẽ ra đồ phát này. Oh no, hai con Zana luôn.
Ghép đồ trước cũng chưa được. Ra đồ này là đồ AI này. Nhặt một cái VF nữa là AI chuẩn luôn. Chơi ra tiếng Anh cũng không biết như nào. Wow, chốt sớm thế. Cảm giác dùng đánh Talon lắm này. Cái đồ sớm quá. Lại còn lên cấp luôn. Phải chết cục ấy nhở. Mất nhiều máu đấy. Bây giờ ra tay tinh anh Nami vẫn đánh thoải mái. Kể cả pha vừa rồi mình không mua con Anie. Đây là sát thủ. Khó. Vẫn đánh được nhưng mà khó. Có ai có. Ôi, người ta đánh đai năng nguyên tộc rồi này. Mình định mua ở đấy nhưng mà thằng này tự nhiên lại chơi nguyên tộc bắt đầu tranh nhau khó lên lắm. Tranh nhau khó lên không mua. Fiora được. Fiora à không, Nami mình nghĩ sẽ phải hơn đấy. Akali cũng ổn. Mới ra cho mình một con tinh anh. Hai con tinh anh Nami rồi á. Chắc chắn luôn hai con tinh anh Nami. Khó, không đánh được. Trận này không đánh được Nami rồi. Quá nhiều Nami. Một, hai, 5 tiền, 6, 7, 8, 9, 10. Thôi kệ đi. Mình nghĩ mình sẽ nhặt cái VS. Ghép được nhiều đồ hơn. Thì cái giáp hồi sinh khá hợp nhiều team đấy. Hay. Một thằng 10 tiền còn lại là ôm hết này. Lúc đầu lấy để tướng đép. Zana lên 2 thôi chứ tầm này thì Lee Sin có tác dụng gì đâu. Được, chắc không, bỏ đi. Lee Sin không, Nidale chắc cũng không. Anie cũng đời cũng thế, Anie cũng mất đi. Khó quá. Tiền hơi ít. Mình thua tướng quá. Tầm này thua một con tướng là cả một vấn đề. Full 2. Không phải full 2 nhưng mà cảm giác là có hệ khỏe.
Đây mà là con Hecarim thì cân 3, chỗ này thoải mái. Zinix cộng Vayne bắn thầm thật đấy. Zinix và Vayne bắn thầm quá. Âm thanh ok. Cung giáo thì không. Khó quá, toàn mấy con tinh anh linh tinh không hợp với cả form mình mua. Thà không bắt còn hơn, phí tinh anh. Chắc đổ chuỗi rồi, mình yếu, có thắng rồi đấy. Đấy, thắng rồi mà. Hình như thằng này cũng không đánh chuỗi thua gì phải. Thì con Nami ghép đồ Annie rồi Talon kiểu kia, hai Zinix à. Cái đang muốn lổ vũ luôn. Mình nghĩ thằng này muốn lổ vũ rồi. Hút một thì không ăn thua. Thiêu ra phế quá. Timor linh hồn, Timor thiện xạ thì ngon. Thì xoay ra thiện xạ còn được, chứ bây giờ Timor linh hồn thì chịu. Lại phải chờ một tinh anh xịn hơn thôi. Uầy, đồ Ahi nữa. Nhưng mà cái làm đấm nữa. Kenlen phải lắp khá ngon. Trồng rau hồi sinh là phải ghép. Vô cực luôn nhỉ. Ui, Asen rau hồi sinh. Cung xanh huyết kiếm. Khi red mũ phù thủy khá là ok. Kennen thì thực ra không cần. Kennen không cần. Lắc cũng chưa cần dùng tới. Con Zana búp được đam này, con AC bật free đau lắm. Không có AC chắc mình thua rồi. Giáp hồi sinh là phải ghép rồi. Oh my god. Good job bro. Red thì ngon này. Thôi, bút đam nha, CAC được bắn đam đau lắm. Dù thắng nhưng mà cảm giác mình vẫn muốn bán con Red này đi quá. Bán đi. Lấy một con thôi cũng được. Săn này, Red này.
ra con Nami vào không có tác dụng lắm. Quan trọng là con Nami nhiều đam phết nhỉ. Hay đấy. Có thợ săn cũng được nhưng mà tầm này con Nami nhìn với cả con Zana 2 nhiều đam quá. Wow. Đây, được quá nhỉ. Có vườn bắn chết được con Diana này đấy. Garen quay thằng này bắn chết được đấy. Thôi không bắn chết được rồi. Thôi không sao. Đấy khỏe mà. Nhưng mà quan trọng là cái đồ cuối cùng của nó sẽ không có này. Mình nghĩ nó sẽ ghép giáp gai đấy. Nó không có đồ hút máu. Con Diana xong rồi phế. Cung cũng được. Thắng này. Mày có số thầy túi không? Ngon. Huyết kiếm cái kháng Thịt phép. con mẹ. Cái kháng phép bị lấy mất rồi. Mày có số thầy túi à? Cái kháng phép bị lấy mất này. Không ơi, bài có số bạn Thái không? Không có như để làm gì. Cứ gọi nó cái. Gọi để làm gì? Gọi hỏi về đi ngủ. Gọi Messenger với Thái lúc nào chả on. Thôi không gọi được. Vì Gọi- Thái đây. Gọi thử rồi. Thôi xong. Bạn làm gì mà Thái từ chối không nghe này. Cướp ra số thải. Không có. Ok. Nó đã đổ chuông rồi này. Tao không gọi được. Ý là tao không gọi được đây. Chết rồi, cái thằng xin giao này ulti lên 200 giáp rồi, khó quá nhỉ. Nghe mày không? Chưa. Bây giờ phải có khung xanh may ra xuyên được cái đắt của nó. Bốn trăm. Một ad một này bắn vào lột nó xiên chết. Bọn khi nào dậy thôi. Đại sư à? Và tinh anh đại sư cũng được. Bốn đại sư rồi khỏe không nhỉ? Nếu ra tinh anh đại sư thì chắc là sẽ lên được 4 đại sư. Sáu giây á. Anh nghe mày không? Chưa. Không? Chưa. Mày vẫn đang gọi hả? Gọi chứ. Tao về đến ngủ không? Về đến ngủ làm gì? Bạn không ngủ à? Không bạn ạ. Tôi có bao giờ ngủ đâu. Gì á? Đúng vậy. Trận này chơi thử 4 đại sư xem sao. Non đen vãi 100 vàng rồi. Ui phét phét phét. Máu thì... Ui thôi chết rồi. Ui thôi chết rồi. Ui thôi chết rồi. Hỏng rồi. Hỏng rồi. Chơi game này hỏng rồi. Sai rồi. Vào nhầm game rồi.
Ui, chết rồi, chết rồi, chết. Vào nhầm game, vào nhầm game. Cái gì nhỉ? Đâu rồi? Vào nhầm game bạn ạ. Ê, thằng Thái này. Đi ngủ rồi thôi. Ra đập cửa gái là được mà. Ừ, tao còn ý rồi. Nói chung là bắt con tinh anh đại sư này cũng được.